Xin kính chào quý vị. Xuất khẩu 2,3 tỷ đô la tính đến hết tháng 11 thể hiện một năm thành công của doanh nghiệp cá tra Việt Nam và ngành cá tra có thể lạc quan với kỷ lục trên 2,4 tỷ đô la năm 2022. Tính đến hết tháng 11, xuất khẩu cá tra sang tất cả các thị trường đều ghi nhận tăng trưởng 2 đến 3 con số nhờ nhu cầu và giá xuất khẩu tăng. Tuy nhiên, tháng 11, lần đầu tiên kể từ đầu năm, xuất khẩu cá tra đã bị sụt giảm so với cùng kỳ là dấu hiệu tác động của lạm phát tại các thị trường. Dự báo xuất khẩu sang một số thị trường chủ lực trong quý 1 năm 2023 sẽ sụt giảm mạnh, nhất là Mỹ và EU vì đơn hàng giảm và kết quả năm 2023 khó duy trì được như năm 2022. Tuy nhiên, doanh nghiệp cá tra vẫn có thể linh hoạt điều chỉnh thị trường xuất khẩu vì vẫn có những tín hiệu lạc quan ở một số thị trường hoặc khối thị trường khác. Theo đó, Trung Quốc chắc chắn sẽ là kỳ vọng lớn nhất với ngành cá tra năm tới sau khi nước này bỏ các quy định kiểm soát xét nghiệm COVID đối với hàng nhập khẩu. Nới lỏng chính sách kiểm soát COVID sẽ thúc đẩy mạnh mẽ nhu cầu tiêu thụ thực phẩm và thủy sản của thị trường này. Dự báo các phân khúc tiêu thụ thực phẩm như khách sạn, nhà hàng, dịch vụ sẽ bùng phát nhu cầu trở lại từ Tết Nguyên đán năm nay. Năm 2022, có hơn 160 doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc, mang về doanh số hơn 700 triệu đô la, chiếm 29% tổng xuất khẩu cá tra. Bên cạnh thị trường Trung Quốc, các nước ASEAN cũng là thị trường có sức hút lớn. Tính đến hết tháng 11 năm 2022, xuất khẩu cá tra sang khối thị trường này đạt 183 triệu đô la, tăng 87% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, nổi trội nhất là thị trường Thái Lan, chiếm trên 45% giá trị nhập khẩu cá tra của toàn khối. Thị trường này đã thu hút được gần 80 doanh nghiệp xuất khẩu cá tra của Việt Nam. Sau Covid, Thái Lan đã mở cửa hoàn toàn và ngành du lịch đang phục hồi mạnh mẽ. Các phân khúc nhà hàng, khách sạn lại tạo ra dư địa lớn cho các doanh nghiệp kinh doanh thực phẩm. Trong năm 2022, các nước ASEAN cũng chịu nhiều tác động của 3 cơn lốc là việc hạn chế tại thị trường Trung Quốc do Covid, xung đột Nga-Ukraine và tăng trưởng toàn cầu chậm lại. Tuy nhiên, so với các khu vực kinh tế khác, ASEAN vẫn tăng trưởng tốt hơn và chịu tác động lạm phát ít hơn. Cùng với lợi thế về địa lý, ít rủi ro và ảnh hưởng bởi vấn đề logistics, lợi thế về thuế quan ưu đãi nhờ các hiệp định FTA khu vực và song phương với Việt Nam, ASEAN trở thành điểm đến hấp dẫn với nhiều doanh nghiệp cá tra. Các thị trường trong khối ASEAN nhập khẩu nhiều nhất cá tra Việt Nam gồm Thái Lan, Singapore và Malaysia đều tăng từ 50 đến 93% trong 11 tháng qua. Thưa quý vị, Trung Đông cũng được đánh giá là một khu vực kinh tế ổn định và cũng là thị trường tiêu thụ cá tra tiềm năng. Xuất khẩu sang Trung Đông trong 11 tháng qua đạt 129 triệu đô la, tăng 64% so với cùng kỳ năm ngoái, chiếm gần 6% tổng xuất khẩu cá tra của Việt Nam. Các thị trường nhập khẩu cá tra lớn nhất trong khối này là Ai Cập, UAE và Ả Rập Xê Út. Trong đó Ả Rập Xê Út có mức tăng mạnh nhất là 165%. Năm 2022, chiến sự Nga-Ukraine căng thẳng, nguồn cung dầu mỏ từ Nga hạn chế là cơ hội để các nước Trung Đông thu lợi nhuận. Do vậy, kinh tế của khu vực này vẫn tăng trưởng lạc quan và tăng cao hơn so với năm 2021. Mặc dù cũng bị lạm phát cao, nhưng nhìn chung nhu cầu tiêu dùng thực phẩm của các nước Trung Đông không bị ảnh hưởng nặng nề như các thị trường khác. Đó là yếu tố để doanh nghiệp thủy sản Việt Nam đẩy mạnh xuất khẩu sang Trung Đông. Ngoài ra, khối thị trường CPTPP vẫn có sức hút với các doanh nghiệp cá tra vì lợi thế thuế quan và một số thị trường trong khối có tăng trưởng kinh tế ổn định và khả quan so với các thị trường khác. Với những xu hướng thị trường này, kỳ vọng là các doanh nghiệp cá tra Việt Nam sẽ tiếp tục linh hoạt nắm bắt cơ hội và lợi thế thị trường để giữ tăng trưởng xuất khẩu trong năm 2023. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm.